tình chúng ta bắt đầu khi mùa thu trở lại, khi những chùm hoa thạch thảo ngát hương trên những lối đi quen. Mùa thu bắt đầu trên dòng sông bát ngát, mùa thu nhuộm vàng những cánh rừng, mùa thu phơi áo mưa phai chiều võ vàng với xác hoa trên đỉnh bướm. Anh đã đến với em như đám mây tháng bảy chứa nắng mưa rào. Anh hãy đừng quên, dù bây giờ mùa thu đã chết, những mùa thu khác có thể trở về, nhưng mùa thu của chúng ta đã chết. Anh cũng đừng quên cái ngày sung sướng hạnh phúc đó. Anh đừng quên em, dù đôi chúng ta sẽ chẳng còn tao phùng được nữa.